Đám cưới ngày xưa không có cha mẹ hai bên, không có họ hàng cô bạn. Cô dâu tóc đậm ngang dài, chú rể đầu còn để chậm xin lệ trao nhau mấy đóa hoa. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Thank you.